Khi mà giao dịch ấy, thì bạn có để ý là giá thường quay đầu chính xác ở một vùng rất là nhỏ, không phải hỗ trợ, kháng cự, không phải Fibonacci, nhưng cứ chạm là bật. Đó không phải là ngẫu nhiên, đó là nơi cá mập hay là Smart Money đã vào lệnh với khối lượng cực lớn. Và trong Smart Money Concept ấy, vùng đó được gọi là Order Block, vết chân của cá mập. Nếu bạn hay vào lệnh sớm, hay bị quét stop loss, hay đu đỉnh, bắt đáy, toàn vào sai thời điểm, hoặc thấy giá quay xe mà không hiểu vì sao, thì Order Block chính là mảnh ghép bạn đang thiếu. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ Order Block là gì, phân biệt Order Block thật và giả, cách vào lệnh chuẩn Smart Money và bí quyết kết hợp Order Block để tăng tỷ lệ thắng. Bạn nhớ xem đến cuối video nhé, vì tôi sẽ chỉ cho bạn lỗi khiến 90% trader về Order Block nhưng chơi vẫn thua. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu Order Block là gì. Order Block là vùng giá mà các tổ chức lớn như là ngân hàng, quỹ đầu tư đã đặt lệnh mua hoặc là bán với khối lượng rất lớn. Vì khối lượng quá lớn cho nên là họ không thể vào lệnh hết trong một cây nến. Khi xuất hiện Order Block ấy, thì giá nó thường sẽ bật mạnh để lại dấu vết. Và thường thì nó sẽ quay lại vùng đó để khớp nốt lệnh. Chính vì vậy, Order Block là vùng giá có xác suất đảo chiều hoặc là tiếp diện cao nhất. Nó khác hoàn toàn với hỗ trợ, kháng cự truyền thống hoặc là đường vẽ cảm tính. Vậy cụ thể sự khác nhau giữa Order Block và hỗ trợ kháng cự truyền thống là gì? Nhiều trader hay nhầm lẫn hai khái niệm này. Thực tế thì chúng hoàn toàn khác nhau về bản chất. Đối với hỗ trợ và kháng cự ấy, thì nó dựa trên giá phản ứng, mang tính thống kê. Thế còn với Order Block, để vẽ được nên nó thì chúng ta sẽ dựa trên dòng tiền lớn, dựa trên hành vi của tổ chức. Nó là nơi Smart Money thực sự vào lệnh. Nói đơn giản, hỗ trợ kháng cự là dấu chân thị trường, thế còn Order Block là dấu chân cá mập. Để nhận diện và xác định chuẩn một Order Block ấy, thì bạn cần làm theo 3 bước như sau. Bước thứ nhất đó là bạn tìm cú Break of Structure, hay viết tắt là BOS. Khi giá nó phá vỡ cấu trúc, nó sẽ phá đỉnh hoặc là đáy quan trọng. Đỉnh, đáy quan trọng này ký hiệu là BOS. Đây là dấu hiệu Smart Money đã vào cuộc. Bước thứ hai để nhận diện Order Block đó là xác định cây nến cuối cùng trước cú bứt phá mạnh. Với Buy Order Block ấy, thì nó là cây nến giảm cuối cùng trước khi giá tăng mạnh. Thế còn với Sell Order Block thì nó là cây nến tăng cuối cùng trước khi giá giảm mạnh. Bước thứ ba đó là vẽ vùng Order Block. Từ cây nến giảm cuối cùng trước khi thị trường tăng hoặc là từ cây nến tăng cuối cùng trước khi thị trường giảm, chúng ta sẽ tiến hành vẽ Order Block. Đối với Order Block Buy ấy, thì chúng ta sẽ vẽ từ cái giá mở cửa cho đến mức giá thấp nhất của cây nến. Thế còn với Order Block Sell, chúng ta sẽ vẽ từ mức giá mở cửa cho đến mức giá cao nhất của cây nến. Đây là vùng Smart Money để lại lệnh chưa khớp. Đây ạ, để các bạn dễ dàng hơn trong cái việc xác định Order Block cũng như là biết cách giao dịch với nó thì tôi sẽ chỉ các bạn trực tiếp ở trên màn hình nhé. Đây là biểu đồ trên nền tảng MetaTrader 4. Đó, và các bạn thấy nhá, tôi sẽ có một cái tình huống này. Giá nó đang trong một cái xu hướng giảm như thế này. Đấy, và các bạn thấy giá nó phân vân một chút ở đây, sau đó nó bật lên. Và bật lên như thế thì tôi sẽ có được cái cây nến giảm cuối cùng trước khi mà giá nó tăng, đúng không ạ? Và theo lý thuyết thì chúng ta sẽ vẽ được Order Block với cây nến này. Đấy, tuy nhiên, cái Order Block này nó chỉ thực sự có giá trị khi mà nó xuất hiện BOS. Đấy, tức là giá nó vượt quá một cái ngưỡng cản nào đó và cái ngưỡng đó là một cái ngưỡng quan trọng. Chúng ta đánh dấu cái ngưỡng đó là BOS. Thế thì cụ thể ở đây với cái tình huống này, BOS nó sẽ là cái vị trí đây. Đấy, cái ngưỡng giá này là một cái ngưỡng giá cũng khá là quan trọng này. Đấy, khi giá nó vượt quá cái ngưỡng này rồi thì cái Order Block ở đây nó mới có giá trị. Đó, và bây giờ chúng ta mới sử dụng cái Order Block này để chúng ta giao dịch. Cách vẽ Order Block ấy, thì theo lý thuyết như chúng ta đã được giới thiệu ở phần trước ấy, thì với cái Order Block Buy chúng ta sẽ vẽ từ cái mức giá mở cửa cho đến mức giá thấp nhất của cây nến này. Đấy, tuy nhiên ở đây các bạn thấy thì tôi vẽ từ cái mức giá cao nhất cho đến mức giá thấp nhất của cây nến. Đó. Thì đây là một cách vẽ khác, và cách vẽ này thì chúng ta sẽ chịu rủi ro hơn một chút so với cái trường hợp trước. Theo đúng lý thuyết thì chúng ta vẽ cái Order Block nó ở cái vùng như thế này thôi này. Đấy, và nếu như mà có chờ mua thì chúng ta sẽ chờ cho giá nó quay về cái vùng này, chúng ta mới thực hiện một cái lệnh mua. Tuy nhiên là gì ạ? Ở đây ý, khi mà chúng ta vẽ cái Order Block nó cao hơn một chút như thế này, từ mức giá cao nhất đến mức giá thấp nhất của cây nến, thì có nghĩa là chúng ta chịu rủi ro hơn. Tuy nhiên nó cũng sẽ có được những cái tình huống như thế này. Đấy, chúng ta sẽ có thể có những cái lệnh mua khi mà thị trường nó chưa bật lại cái vùng giá thấp phía dưới, nó đã bật lên rồi. Đấy. Trong tình huống này nếu như mà chúng ta để cái
vị trí mua chúng ta ở phía dưới thấp này thì rõ ràng là cái lệnh nó chưa được khớp, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta để tương ứng với cái vùng của cái cây nến này thì cái lệnh nó đã khớp rồi, và chúng ta đã thực hiện được một cái lệnh mua tại đây. Đó. Và khi cái vùng order block này nó có tác dụng ấy thì các bạn thấy này, giá nó bật lại cũng khá là đẹp. Đấy. Chạm vào đây rồi nó đi lên. Đấy, và nó đi lên như thế thì chúng ta có một cái khoảng thị trường khá là tuyệt vời như thế này. Một cái ví dụ với cái order block bán. Đây, chúng ta có cái thị trường đang đi lên nhá. Và đây thì nó có cây nến đẩy xuống này, và đẩy xuống như thế này, nó bắt đầu một cái giai đoạn giảm của thị trường này. Và cái cây nến tăng cuối cùng trước khi giá nó giảm là cây nến này. Đấy, thì tôi cũng sẽ vẽ được cái order block cho cái cây nến này. Đấy. Thì cái order block với cây nến này này, nó sẽ chỉ có hiệu dụng khi mà giá nó giảm xuống dưới một cái ngưỡng cản. Đấy, và ở đây thì chúng ta sẽ có một cái ngưỡng cản phía dưới này. Và đây nó chính là BOS. Đó, thì khi xác nhận cái BOS này rồi, order block nó mới có giá trị. Đấy, còn không thì chúng ta bỏ qua nhé. Đó. Và đây các bạn thấy nhá, khi mà giá nó giảm này, rồi nó đi lên này, nó chạm vào order block, nó có cái sự phản ứng và nó đi xuống. Nếu như chúng ta thực hiện một cái lệnh bán ở đây hoặc là một cái lệnh mua ở đây, thì cái cách thức để chúng ta đặt slot và take profit như thế nào? Đây cũng là những cái thông tin rất là quan trọng khi mà chúng ta giao dịch với order block. Trước tiên là nói về cái tình huống buy. Thì khi mà thực hiện một cái lệnh mua như thế, chúng ta sẽ đặt slot ở phía dưới cái vùng order block một chút. Đấy, đặt xuống một chút như thế này để phòng cái trường hợp là speed nó có giãn thì nó cũng không hit vào slot của chúng ta trước khi giá nó đi lên. Thế còn đối với cái tình huống chúng ta thực hiện một cái lệnh bán thì chúng ta cũng sẽ đặt cái vị trí slot ở phía trên cái order block này một chút. Đấy, để phòng trường hợp là speed nó giãn. Rồi, thế còn về take profit thì sao? Ở take profit ấy, thì mỗi người khác nhau sẽ có cách take profit khác nhau. Nhưng mà cách cơ bản nhất đó là chúng ta sẽ take profit khi mà giá nó đi được một cái đoạn bằng đúng cái vùng order block này. Đây, ví dụ ở phía dưới này thì nó đi lên một đoạn như này, chúng ta có thể take profit. Nhưng mà lưu ý là chúng ta sẽ take profit một phần thôi. Đấy, có thể là 50%. Sau đó chúng ta sẽ để 50% còn lại cho giá nó di chuyển. Ở đây cũng thế, khi mà giá nó đi xuống được một đoạn như thế, chúng ta cũng sẽ take profit 50%. Và sau đó thì chúng ta sẽ thả nổi 50% còn lại cho giá nó di chuyển. Và khi thả nổi như thế thì cách an toàn nhất đó là các bạn hãy dịch slot về đây. Đó. Và khi dịch slot về như thế này thì có nghĩa là cái lệnh của chúng ta nó cũng sẽ không thể bị thua nữa. Nếu giá có quay lại thì cùng lắm là cái lệnh này nó sẽ bị hòa thôi, chứ còn là nó cũng sẽ không bị thua lỗ gì cả. Có thể là nhiều bạn, các bạn sẽ take profit theo cái ngưỡng cản. Đấy, ví dụ khi mà giá nó đi xuống, nó chạm đến những cái ngưỡng cản tiếp theo thì các bạn sẽ take profit ở những cái ngưỡng cản tiếp theo đó. Và cách mà tôi giới thiệu đến các bạn nó là một trong những phương án thôi. Đấy, có rất là nhiều những cái phương án khác nhau tùy theo cái cách giao dịch của từng người. Đấy, tuy nhiên là ở đây thì chúng ta sẽ quan trọng nhất về cái cách thức để chúng ta vào lệnh. Thế còn take profit thì các bạn linh hoạt nhé. Thực tế giao dịch với order block ấy, thì cũng có rất là nhiều bạn vẫn bị thua lỗ, và đó thực sự nó là một cái xác suất của thị trường. Tuy nhiên để cho các bạn có những cái lệnh thắng với cái xác suất cao hơn ấy, thì ở đây tôi nêu ra 3 cái lỗi mà các trader hay mắc phải để các bạn lưu ý cẩn thận hơn trong quá trình giao dịch của mình. Lỗi thứ nhất đó là vẽ order block ở khắp mọi nơi. Các bạn vẽ order block nhưng mà các bạn lại không quan tâm đến vị trí BOS. Đấy, phải thực sự có BOS thì cái order block đó nó mới có giá trị các bạn nhé. Cái lỗi thứ hai đó là vào lệnh ngay khi giá chạm order block. Rất lưu ý là khi giá nó quay trở lại order block, mặc dù là order block đó có giá trị theo cái phân tích ở trên, có nghĩa là nó tồn tại BOS, nhưng mà chúng ta cũng hãy nên để xem là nó ứng xử như thế nào với cái order block đó. Tức là chúng ta có thể chờ thêm một cái tín hiệu xác nhận, sau đó chúng ta mới thực hiện lệnh giao dịch. Lỗi thứ ba đó là không giao dịch theo xu hướng lớn. Tình huống này thì các bạn quá tham lam vào lệnh, cho nên là các bạn tìm đến những cái khung thời gian nhỏ, ví dụ như là khung H1 hoặc là M30, M15 vân vân. Ở trong những cái khung thời gian nhỏ như thế này, các bạn vẫn nhìn ra được xu hướng, nhưng cái xu hướng nhỏ đó có rất là nhiều tình huống nó lại ngược so với xu hướng lớn. Và khi mà nó đi ngược với xu hướng lớn như thế thì nó có thể đảo chiều bất kỳ lúc nào. Cho nên là khi này cái lệnh của chúng ta nó sẽ bị slot rất là nhanh và bất ngờ. Các bạn cần phải cảnh giác với tình huống này. Với các trader chuyên nghiệp ấy thì khi mà giao dịch với order block, họ không sử dụng order block một mình. Họ thường kết hợp với phân tích xu hướng, đặc biệt là những cái xu hướng chính, sau đó mới tìm đến những cái khung thời gian nhỏ hơn một chút. Ví dụ các bạn phân tích khung thời gian D1, sau đó các bạn quay lại khung H4 hoặc là khung H1 để tìm cái vị trí vào lệnh thông qua tìm order block.
để ý rằng order block đó nó có giá trị khi mà nó có break of structure hay là BOS. Các bạn có thể kết hợp thêm các cái chỉ báo động lượng hoặc là mô hình nến xác nhận để tăng cái xác suất thắng cho giao dịch. Công thức đơn giản đó là xu hướng cộng BOS cộng order block cộng xác nhận bằng Anchai với xác suất cao. Khi kết hợp đủ những cái thông số như thế này thì có thể là các bạn trade ít hơn, nhưng mà các cái trade đó là các cái trade chất lượng. Và trên đây cũng là toàn bộ những thông tin về order block và cách giao dịch với order block mà tôi muốn gửi đến các bạn. Quá trình giao dịch, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.